vặt lá đu đủ để luộc ăn nhá bà con nhá. Những tác dụng tuyệt vời không ngờ của lá đu đủ, thần dược chống ung thư, chữa rối loạn kinh nguyệt, đặc tính chống ung thư, hỗ trợ chức năng tiêu hóa, cân bằng lượng đường trong máu, chống viêm, giảm táo bón, ngăn ngừa đục thủy tinh thể. Đây là những tác dụng tuyệt vời của lá đu đủ. Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức và trải nghiệm. Nhiều nơi thì không ăn đâu, nhưng mà đúng ra là lá đu đủ rất có tác dụng rất là tốt.